cắm nguồn này. Đó, này, rồi đèn xanh này, đèn đỏ này. Đó, cắm sạc vào này. Rồi nó lên hình cục sạc rồi này, mình mở nguồn này. Này phải bấm hơi lâu một xíu. Nó lên như vậy là rút sạc được rồi. Đèn xanh này, đỏ này, không có pin này.